các bạn và chào mừng tất cả các bạn đã quay trở lại với chương trình đào tạo pha chế tại nhà của trung tâm đào tạo pha chế Barista Skill. Các bạn thân mến, khi mà nhắc đến cà phê thì người ta hay nói đến cà phê đen, cà phê nâu, cà phê bạc xỉu, cà phê cốt dừa, cà phê trứng, vân vân. Tuy nhiên là hôm nay thì Barista Skill sẽ hướng dẫn cho tất cả các bạn một dòng cà phê mới, đó là cà phê bọt. Như các bạn đã biết là cà phê bọt là một dòng đồ uống mà rất được ưa thích bởi các bạn trẻ. Thì hôm nay xin mời các bạn mặc quầy bar và chúng ta sẽ cùng nhau pha chế món cà phê bọt này nhé. Xin mời tất cả các bạn. Ok, như thường lệ thì các bạn sẽ phải chuẩn bị tất cả các nguyên vật liệu và dụng cụ cho món cà phê bọt này. Thì ở đây mình sẽ chia ra làm hai nhóm. Nhóm thứ nhất là nhóm cà phê và sữa, nhóm thứ hai là nhóm bọt. Thì để làm được cà phê và sữa thì các bạn sẽ cần sử dụng một phin cà phê. Cái này sử dụng cà phê phin thì nó sẽ đậm và ngon hơn. Hai là bột cà phê xay sẵn. Thứ ba là nước nóng. Và thứ tư là sữa đặc. Thế còn hỗn hợp và bọt thì các bạn sẽ chuẩn bị cho mình khoảng 60 đến 80 ml cà phê đen, 40 g đường cát trắng và không thể thiếu đấy là cái máy đánh trứng để khi các bạn đánh bọt lên nó sẽ bông và đều hơn. Trong trường hợp mà các bạn không có máy đánh trứng thì chúng ta có thể sử dụng một cái chai la vi, các bạn cho cà phê vào bên trong và các bạn lắc lên với lại đường. Tuy nhiên là cái giải pháp này là chỉ dành cho các bạn nào mà tự pha ở nhà và cũng như là không có máy đánh trứng. Tuy nhiên là một cái máy đánh trứng nó khá là rẻ tiền, cho nên là mình nghĩ là các bạn có thể sắm một cái máy cho riêng mình. Tiếp theo là mình sẽ chuyển qua cái giai đoạn thứ hai là cái giai đoạn bắt đầu pha chế. Các bạn thân mến, bước đầu tiên của chúng ta là chúng ta sẽ đi pha chế cà phê. Thì mình sẽ hướng dẫn cho tất cả các bạn về các bước để chúng ta có thể hoàn thành một cái ly cà phê phin như sau. Đầu tiên là chúng ta sẽ sử dụng phin là phin nhôm hoặc phin inox thì đều ok. Các bạn sẽ cho vào trong phin một lượng cà phê là 25 đến 30 g. Ở đây thì một cái thìa định lượng này các bạn sẽ đong khoảng 3 thìa là vừa. Các bạn nhớ là sau khi chúng ta lấy cà phê xong thì các bạn sẽ lại đậy kín lại luôn để cho cái hương cà phê nó không bị mất đi. Đối với những cái dòng cà phê nguyên chất thì thường là cái hương cà phê mà các bạn tiếp xúc với không khí quá nhiều ấy, là nó sẽ bị bay hơn. Các bạn lắc đều bột cà phê và tiến hành nén. Cái nén thì nó sẽ phụ thuộc vào độ mịn của cà phê. Các bạn nén mạnh hay nén nhẹ là tùy vào độ mịn nhé. Nếu như mà hạt cà phê xay thô thì các bạn sẽ nén mạnh tay hơn. Cà phê xay mịn thì các bạn sẽ nén nhẹ tay hơn. Thì ở đây chúng ta sẽ sử dụng các cái phin bằng inox hoặc là bằng nhôm, nhưng mà phần lỗ của nó là nhỏ và đều nhất. Bước tiếp theo là các bạn sau khi nén xong thì chúng ta sẽ ủ nước. Thì thông thường là cà phê các bạn sẽ ủ nước từ 92 đến 98 độ C để tránh cái hiện tượng là cà phê nó bị khét. Thời gian ủ của cà phê là từ 1 đến 3 phút, sau đó thì các bạn sẽ rót nước. Sau khi thời gian ủ của cà phê đã hoàn tất từ 1 đến 3 phút thì các bạn sẽ rót nước lần thứ hai. Thì thông thường trước khi rót thì các bạn sẽ dùng tay chúng ta chạm nhẹ vào phần phin gài để ổn định cái vị trí của nắp gài. Sau đó thì chúng ta sẽ rót nước từ từ lên trên phin gài. Lượng nước các bạn sử dụng là khoảng từ 50 đến 60 ml là vừa. Các bạn rót vòng quanh và rót trực tiếp lên phin gài. Ở đây thì mình sẽ rót gần đầy thì nó sẽ tương đương với khoảng từ 50 đến 60 ml. Thời gian chảy của ly cà phê sẽ diễn ra trong khoảng thời gian khoảng từ 7 đến 8 phút là các bạn sẽ có một cái ly cà phê hoàn chỉnh. Trong cái thời gian mà đợi cà phê thì các bạn sẽ làm phần bọt, rồi chúng ta sẽ sơ chế phần bọt. Thì trước tiên là các bạn sẽ sử dụng 60 đến 80 ml cà phê. Các bạn cho xuống dưới đáy cốc. Sau đó thì chúng ta sẽ cho một cái lượng đường là khoảng từ 40 g. Thì thông thường là nó phụ thuộc vào cái hương vị của các bạn. Nếu như mà các bạn muốn uống ngọt thì mình sẽ cho nhiều đường. Còn muốn uống nhạt, vị thanh thì chúng ta cho ít đường. Các bạn thân mến, sau khi mà chúng ta đã cho đường vào rồi thì chúng ta sẽ tiến hành đánh bọt. Thì
thì ở đây mình sẽ sử dụng 2 que của máy đánh trứng. Như vậy thì nó sẽ nhanh hơn rất là nhiều so với 1 que. Các bạn nhớ là lắp vừa, sau đó thì chúng ta sẽ bắt đầu đánh. Các bạn đánh với tốc độ thấp trước để cho cái hỗn hợp trứng hỗn hợp và cà phê của các bạn nó đều trước đã, truyền cái đường trước. Sau đó chúng ta tăng dần tốc độ lên để cho cái lớp bọt của nó càng nhanh lên. Thông thường là các bạn đánh bọt chúng ta sẽ mất khoảng từ 1 đến 5 phút tùy vào cái máy, công suất máy của các bạn. Mình đánh đến khi nào cái lớp bọt nó trở nên cứng lại là được. Rồi, các bạn chú ý là khi mà chúng ta đánh bọt nó đã cứng lên như thế này là các bạn sẽ dừng lại. Lúc này thì lớp bọt chúng ta đã hoàn toàn là rất là hoàn hảo rồi. Các bạn nhớ là đường ấy, các bạn không thể thiếu đâu nhé, vì nó là cái thành phần để tạo nên cái lớp bọt này. Các bạn không cho đường vào thì chắc chắn là cà phê các bạn không bao giờ lên được cái lớp bọt dày và mịn như thế này. Thì sau khi các bạn đánh bọt xong thì các bạn sẽ tắt máy và chúng ta sẽ có thể sử dụng lớp bọt này ngay lập tức. Sau khi mà các bạn đã đánh xong phần bọt thì chúng ta nên sử dụng ngay lập tức, bởi vì khi mà các bạn để quá lâu ấy, là cái bọt nó sẽ bị tan ra và nước cà phê nó sẽ lại đọng xuống dưới. Sau khi mà chúng ta đã đánh xong phần bọt thì coi như là cà phê của các bạn cũng hoàn toàn là hoàn thành được cái quy trình chảy và quy trình ủ của nó. Thì các bạn sẽ bỏ phần phin ra, lấy thì phần cốt cà phê thôi. Thì đầu tiên là các bạn sẽ cho vào cốc các nguyên liệu bao gồm có 20ml sữa đặc, đá bi và 60ml cà phê mà các bạn vừa pha ra. Cốc thì các bạn có thể sử dụng các loại cốc cao như thế này để khi mà các bạn phân tầng nhìn nó sẽ rất là đẹp. Đầu tiên là các bạn sẽ sử dụng là 20ml sữa đặc. Cái này thì tùy vào các bạn uống ngọt hay uống nhạt mà chúng ta sẽ sử dụng lượng sữa đặc nhiều hay là ít. Tuy nhiên là ở đây chúng ta chú ý một điểm, đấy là cà phê các bạn đã cho đường vào rồi, cho nên là cái sữa đặc chúng ta thì không nên cho quá nhiều. Các bạn chú ý là chúng ta không chúng ta sẽ đổ khéo léo để làm sao cho cái sữa đặc của chúng ta không dính thành cốc. Nếu như nó dính thành cốc thì nó sẽ làm cho cái cốc cà phê của bạn trở nên rất là xấu. Sau đó thì chúng ta sẽ tiến hành cho đá. Thì đá thì các bạn sẽ sử dụng đá bi hoặc là đá viên nhỏ để cho cà phê nó phân tầng được đẹp hơn. Còn nếu như các bạn dùng đá viên to thì nó có một cái ưu điểm, đấy là nó sẽ làm cho cà phê của bạn lâu tan và lâu nhạt, nó không bị nhạt. Tuy nhiên là có một cái nhược điểm, đấy là phân tầng nó sẽ rất là xấu. Chúng ta sẽ sử dụng cái viên đá nhỏ để chúng ta cho lên nhìn cho đẹp mắt. Chúng ta sẽ cho đá để cho nó gần đầy cốc. Cuối cùng là các bạn sẽ cho cà phê và cho bọt lên trên. Các bạn sẽ rót toàn bộ cà phê vào. Cuối cùng bọt thì chúng ta sẽ cho lên trên cùng. Các bạn là dùng thìa, các bạn đánh đều bọt lên một chút trước khi chúng ta cho vào nhé. Chúng ta chú ý là cái này nó hơi dính một chút, cho nên là các bạn múc cái muỗng to một chút. Đối với cái hỗn hợp cà phê này thì các bạn cho thật đầy lên cho mình, cao đi.
thân mến, vậy là sau vài phút pha chế thì Barista Skill và các bạn đã hoàn thành ly cà phê bọt 3 tầng rất là đẹp. Tầng cuối cùng là sữa, tầng giữa là cà phê và cuối cùng là lớp bọt cà phê. Chúc các bạn thành công và hãy làm theo Barista Skill. Nếu các bạn có thắc mắc gì thì hãy comment ở phía dưới, bên mình sẽ chủ động rep inbox của các bạn. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại tất cả các bạn trong những cái video lần sau. Các bạn nhớ like, share và subscribe kênh cho Barista Skill để chúng tôi có động lực làm những cái video tiếp theo. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại tất cả các bạn trong video sắp tới.